Không còn là style khe ra lửa hay chú trực thăng mang theo quốc kỳ tung bay giữa bầu trời Việt Nam. Nhìn thôi mà ai cũng tự hào, bồi hồi xúc động buồn lòng nồng nàn yêu nước. Tiến dũng đời ông cha dựng xây sự nghiệp vừa coi để tương lai con cháu cùng hoàn ca đất nước thanh bình rực rỡ ngâm hoa. Tình lý trần lễ ơi nguyện xin khắc ghi đời đời mãi luôn lưu truyền.